Từ khi Galileo phát minh ra kính viễn vọng hơn 400 năm trước, quan điểm về vũ trụ của chúng ta đã thay đổi hoàn toàn. Tháng 4 năm 1990, các phi hành gia đã phóng kính viễn vọng không gian Hubble lên quỹ đạo để tránh ảnh hưởng của bầu khí quyển trái đất. Nó đã chụp được những cảnh đẹp chưa từng thấy, cũng như hình ảnh rõ ràng sắc nét của một vũ trụ đầy năng động và đang thay đổi. Các ngôi sao, những hành tinh, các thiên hà, tất cả đều phát triển theo thời gian, từ khi sinh ra đến khi tiêu tan và chết đi. Đây là bức chân dung về một vũ trụ, là di sản lâu dài của kính thiên văn vũ trụ Hubble. Kính thiên văn vũ trụ Hubble hiện được coi là một trong những thiết bị khoa học mang tính cách mạng nhất từng được xây dựng. Mặc dù không phải là kính viễn vọng duy nhất được phóng lên quỹ đạo, nhưng nó chắc chắn là linh hoạt nhất. Các phi hành gia tàu vũ trụ đã đến đó 4 lần để nâng cấp các thiết bị và lắp đặt thêm các công nghệ mạnh mẽ. Nhờ đó, Hubble đã có thể thăm dò vòng đời của các ngôi sao. Từ khi chúng được sinh ra trong các vườn ươm của những đám mây đầy bụi, đến khi chúng giã từ sự sống, như tinh vân mỏng manh từ từ tan vào không gian. Hoặc như những vụ nổ siêu tân tinh khổng lồ, chói sáng hơn cả các thiên hà chủ của chúng. Hubble nhìn vào khu vực sinh sản của các hệ mặt trời mới. Những chiếc đĩa bụi với xung quanh là những ngôi sao sơ sinh có thể ngưng tụ thành các hành tinh. Và nó đã đưa chúng ta vào hàng tỷ thiên hà trải rộng khắp thời gian và không gian. Một trong những thiên hà ăn ảnh nhất là một vòng xoáy lớn có tên là M74, nằm cách trái đất khoảng 32 năm ánh sáng. Các nhà thiên văn học nghiệp dư từ lâu đã gọi nó là thiên hà ma quái vì nó có độ sáng thấp ở bề mặt. Mặt khác, các nhà thiên văn học Hubble đã nhìn thấy những cánh tay xoắn ốc được viền bằng những đường gân tinh tế của bụi phủ bóng lên những dải sao sáng. Những cánh tay xoắn ốc này không giống như nang hoa trên một bánh xe. Chúng là những con sóng dày đặc di chuyển xung quanh thiên hà đang nén khí và kích thích sự ra đời của những đợt sóng lớn của những ngôi sao mới. Sử dụng Hubble, các nhà thiên văn học đang khám phá những chi tiết hấp dẫn trong các thiên hà mà họ từng nghĩ là không có gì đặc biệt và nhạt nhẽo. NGC 1132 là một quả bóng sao khổng lồ cách xa 320 triệu năm ánh sáng. Các nhà thiên văn học đã kết luận rằng người khổng lồ này là sản phẩm của lực hấp dẫn điên cuồng. Hubble cho thấy môi trường xung quanh nó rải rác với những cụm sao dày đặc. Chúng là những gì còn lại của các thiên hà đã bị ngôi sao 1132 nuốt chửng.
Làm thế nào các thiên hà phát triển theo thời gian là một bí ẩn lâu dài mà các nhà thiên văn học Hubble đã tìm cách để làm sáng tỏ. Các thiên hà đầu tiên được cho là đã hình thành từ các khối khí trong vũ trụ sơ khai. Các thiên hà nguyên sinh này kết hợp với nhau tạo thành các thiên hà lớn hơn. Những vụ sáp nhập thiên hà như vậy có thể diễn ra trong hàng trăm triệu năm. Khi các thiên hà hợp lại cùng nhau, những dòng khí và bụi dài được gọi là đuôi thủy triều quấn quanh hình dạng bị phá vỡ của chúng. Khi các loại thiên hà tiếp cận nhau, các đám mây khí và bụi bao phủ chúng có thể được tăng tốc đáng kể. Điều này dẫn đến sóng xung kích gợn qua các đám mây liên sao, thiết lập các đợt hình thành sao xuất hiện như những nút thắt màu xanh rực rỡ. Trọng lực không phải là lực duy nhất có thể xé toạc một thiên hà. Hubble phát hiện một thiên hà xoắn ốc đang bay xuyên qua một cụm thiên hà. Ở đó, nó đã gặp phải một đám mây khí quá nóng. Vệt sáng từ đám mây này là đám khí tách ra từ dải ngân hà, tạo ra những sợi rách và gân xanh khí bụi. Nó cũng kéo theo những dòng bụi âm u thể hiện bởi vùng rối màu nâu sẫm xung quanh trung tâm của thiên hà. Khi những quan sát của Hubble được kết hợp với hình ảnh X-quang, có thể nhìn thấy được một màn sương rộng, sáng, bao trùm thiên hà và bay vào không gian. Cuối cùng, cuộc chạm trán này sẽ để lại cho thiên hà rất ít khí và gần như không có cơ hội hình thành bất kỳ ngôi sao mới nào. Va chạm thiên hà không phải lúc nào cũng là sự tàn phá. Lấy trường hợp Centaurus A cách trái đất 32 triệu năm ánh sáng. Sóng xung kích được tạo ra bởi một vụ va chạm đã làm dấy lên sự hình thành dữ dội của một vòng sao, như các mảng màu đỏ có thể được nhìn thấy ở đây. Có cái gì đó khác nổi bật về Centaurus A. Sử dụng kính viễn vọng vô tuyến và tia X, các nhà thiên văn học đã phát hiện ra những tia nước mạnh mẽ nổ tung ra khỏi trung tâm của nó và các vùng vật chất rộng lớn vụt xa thiên hà. Tất cả năng lượng đó đến từ đâu? Việc trả lời câu hỏi đó đã trở thành một trọng tâm các quan sát của Hubble kể từ ngày nó được phóng lên quỹ đạo. Các nhà thiên văn học từ lâu đã nhận thấy rằng các trung tâm của các thiên hà lớn sáng chói khác thường. Họ suy đoán rằng phải có một vật thể khổng lồ ẩn nấp ở đó. Những vật thể này có thể là những chòm sao dày đặc, hay chúng là một loại hố đen siêu lớn gấp hàng triệu hoặc thậm chí hàng tỷ lần khối lượng mặt trời của chúng ta. Việc tìm kiếm câu trả lời của Hubble bắt đầu ở trung tâm của một thiên hà khổng lồ ở gần đó, M87. Các nhà thiên văn học thấy rằng màu sắc của nó không hoàn toàn giống nhau ở cả hai phía. Một bên được chuyển sang màu xanh và bên kia chuyển sang màu đỏ, gợi ý rằng nó phải quay rất nhanh. Điều này là do bước sóng ánh sáng bị thay đổi bởi chuyển động của bất cứ thứ gì đang phát ra nó. Điều này còn được gọi là hiệu ứng Doppler. Hãy suy nghĩ về các cao độ của một tiếng còi tàu khi nó chạy qua. Tương tự, nếu có thứ gì đó trong không gian đang di chuyển về phía bạn, bước sóng ánh sáng của nó sẽ thu hẹp lại, làm cho nó có màu xanh.
Nếu đối tượng đang di chuyển ra xa, ánh sáng của nó sẽ bị kéo dài, làm cho nó đỏ hơn. Bằng cách đo bao nhiêu màu sắc đã chuyển từ một bên sang bên kia, các nhà thiên văn học đã có thể xác định tốc độ quay của nó. Hóa ra, chiếc đĩa này quay với tốc độ hàng trăm km mỗi giây. Các nhà thiên văn học kết luận rằng, ở trung tâm của chiếc đĩa này phải có một vật thể lớn gấp 4 triệu lần khối lượng mặt trời của chúng ta, một hố đen siêu khổng lồ. Đây là một mảng bằng chứng quan trọng cho một khám phá rằng những hố đen siêu khổng lồ nằm ở khu vực trung tâm của hầu hết, nếu không phải là tất cả, những dải thiên hà lớn, bao gồm cả dải ngân hà của chúng ta. Trở lại đầu thế kỷ 20, nhà thiên văn học trẻ tuổi Edwin Hubble đã tham gia một nhiệm vụ lớn hơn để hiểu quy mô của thời gian và khoảng cách xác định vũ trụ của chúng ta. Để thực hiện các phép đo của mình, ông quan sát các ngôi sao trong thiên hà Andromeda gần đó, chỉ cách 2,5 triệu năm ánh sáng. Tên của ông được đặt cho kính thiên văn vũ trụ Hubble đã mở rộng các phép đo đó đến những giới hạn thời gian và không gian xa hơn. Trong các hình ảnh có độ trường sâu huyền thoại của mình, Hubble nhìn vào vùng trời dường như trống rỗng, phát hiện ra hàng ngàn thiên hà mờ nhạt từ những ngày đầu của vũ trụ. Những bộ sưu tập các ngôi sao mờ này là các thiên hà sơ sinh. Trong khoảng cách hơn 10 tỷ năm ánh sáng đối với chúng ta, một số có thể đã tiến hóa thành các thiên hà giống như bản sao ngân hà của chúng ta, với một lỗ đen khổng lồ ở trung tâm. Những cánh tay xoắn ốc, những ngôi sao đang nổ tung, các hệ mặt trời, các hành tinh, và có lẽ cả sự sống. Hubble đã chỉ ra rằng dải ngân hà của chúng ta là một phòng thí nghiệm vũ trụ năng động. Một số hình ảnh nổi bật và đẹp nhất của nó là cấu trúc khổng lồ được gọi là tinh vân. Cái này có biệt danh là đầu ngựa, được đặt tên theo hình dạng rõ ràng và gây tò mò quen thuộc của nó. Nổi lên từ một biển khí và bụi, cái được gọi là tinh vân tối này là một đám mây lạnh lẽo, tối tăm, bụi bặm, đối nghịch với một phong nền khí phát sáng. Tiếp đến có tinh vân đại bàng nổi tiếng có biệt danh là những trụ cột của sự sáng tạo. Một nhóm các ngôi sao trẻ nóng bỏng đang lục sục những tòa tháp phát sáng này với những cơn gió dữ dội của hạt năng lượng. Các túi khí dày đặc chống lại những cơn gió này, trong đó là những chiếc kén khí và bụi, nơi những ngôi sao mới được sinh ra. Bạn có thể thấy quá trình tương tự đang diễn ra trong tinh vân đậu khỉ, cách chúng ta khoảng 6.400 năm ánh sáng trong chòm sao Orion. Tinh vân đậu khỉ là một vườn ươm sao với tất cả các thành phần cần thiết cho sự hình thành ngôi sao. Vẻ đẹp yên bình của nó che giấu những sự kiện dữ dội bên trong. Ở những nơi mà các ngôi sao có thể hình thành với tốc độ cao, các nhà thiên văn học của Hubble không xem xét thời điểm khai sinh. Một nhóm đã thu thập hình ảnh có độ phân giải cao của Hubble về các tia năng lượng của vật chất bắn ra từ những ngôi sao mới sinh. Không giống hầu hết các hiện tượng thiên văn có thể xuất hiện bất đồng trong nhiều thế kỷ, những tia này thay đổi rõ rệt theo thời gian của con người.
Sử dụng kính viễn vọng Hubble, các nhà thiên văn học có thể thấy các nút thắt của khí sáng và mờ. Điều này cho thấy các tia này không được phóng ra từ một dòng ổn định. Thay vào đó, chúng đang chạy đua lẻ tẻ trong các cụm. Cấu trúc không đều của các tia này có thể là do vật liệu rơi định kỳ lên một ngôi sao sơ sinh. Hình ảnh này cho thấy các giai đoạn cuối của sự hình thành sao có thể dữ dội đến mức nào. Trong chòm sao Cygnus, cách xa vài ngàn năm ánh sáng, là một vùng nhỏ dày đặc những ngôi sao đang hình thành, gọi là S106. Màu sắc tuyệt đẹp của tinh vân này che giấu các sự kiện mãnh liệt đang diễn ra ở bên trong. Một ngôi sao trẻ tên là S106IR được sinh ra ở trung tâm của tinh vân. Trong giai đoạn cuối cùng của sự hình thành, ngôi sao đang phóng vật chất ở tốc độ cao, phá vỡ những đám mây khí và bụi xung quanh. Hình ảnh 3D cho thấy mức độ mà ngôi sao để lại dấu ấn của nó với một hình dạng phức tạp, bao gồm cả khoang rỗng. Ở các cạnh bên ngoài của các khoang này, khí đã được nén thành những mặt trước đầy bất ngờ. Vật liệu phun ra từ ngôi sao không chỉ mang lại cho đám mây hình dạng đồng hồ cát, nó còn làm cho nhiệt độ tăng lên đến 10.000 độ C. Bức xạ của ngôi sao kích thích khí làm cho nó phát sáng như bóng đèn huỳnh quang. Một ngôi sao được sinh ra khi áp suất và nhiệt trong lõi của nó khiến khí hydro trải qua quá trình dung hợp hạt nhân. Nhiệt được tạo ra bởi quá trình này được đẩy ra ngoài, chống lại lực hấp dẫn bên trong. Từ sự dữ dội của lúc ra đời, hầu hết các ngôi sao đều dành cả cuộc đời để tỏa sáng và dần dần sử dụng hết nhiên liệu hydro tạo nên lõi của chúng. Những ngôi sao nhỏ hơn, mát hơn lại vô cùng hiệu quả. Một sao luồng đỏ với 10% khối lượng mặt trời của chúng ta có thể cháy trong 10.000 tỷ năm, gần như là gấp 1.000 lần tuổi hiện tại của vũ trụ. Để so sánh, những ngôi sao lớn hơn, nóng hơn như mặt trời của chúng ta sẽ cháy nhanh hơn. Khoảng 5 tỷ năm tuổi, mặt trời của chúng ta đã trải qua một nửa tuổi thọ dự kiến. Bằng cách quan sát các ngôi sao tương tự mặt trời, các nhà khoa học giờ đây đã biết được điều gì sẽ xảy ra với hệ mặt trời của chúng ta trong tương lai xa. Mặt trời sẽ phát triển liên tục, nóng hơn, khiến nó phình to thành cái gọi là người khổng lồ đỏ. Khi mặt trời làm điều này, nó sẽ phá hủy các hành tinh bên trong hệ mặt trời. Tiếp theo, các lớp bên ngoài sẽ phun ra, tạo thành một đám mây khí và bụi dày đặc, che khuất ánh sáng nhìn thấy từ ngôi sao. Trong giai đoạn này, đã tạo thành một tinh vân nguyên sinh. Chỉ có phát xạ hồng ngoại mờ từ đám mây bụi và ánh sáng sao phản chiếu mới khiến các nhà thiên văn học không xem bất cứ thứ gì. Những hình ảnh từ Hubble ở giai đoạn này cho thấy một loạt các hình dạng gợi ý về các động lực phức tạp hoạt động bên trong. Cấu trúc xoắn ốc của tinh vân này đặc biệt khác thường và có khả năng là do một quỹ đạo thứ hai mà ngôi sao đang tạo ra các mô hình xoáy trong khí và bụi. Trong khoảng thời gian vài ngàn năm, bức xạ từ những gì còn lại rất nóng của ngôi sao kích thích khí trong tinh vân, khiến nó phát sáng. Tinh vân mờ nhạt một thời giờ trở thành một đám mây sáng và bí ẩn gọi là tinh vân hành tinh. Loại tinh vân này cư trú trong thiên hà của chúng ta với các hình dạng phát sáng, thu hút ánh nhìn của nhiều người theo dõi bầu trời.
Cuối cùng, tinh vân hành tinh mờ dần thành hư vô khi khí và bụi của nó khuếch tán vào không gian. Tất cả những gì còn lại là sao luồng trắng nhỏ bé, một hình thức mà mặt trời của chúng ta sẽ mất hàng tỷ năm tính từ bây giờ để đạt đến. Tinh vân hành tinh không chỉ là những hình dạng đẹp phù hợp với bầu trời thiên hà của chúng ta. Chúng cho thấy các giai đoạn quan trọng trong vòng đời của các ngôi sao và cách chúng tương tác và thậm chí định hình môi trường của chúng. Hubble đã mang đến cho các nhà thiên văn học những góc nhìn sắc nét nhất về những cấu trúc năng động ma quái này. Lấy tinh vân vành đai chỉ cách trái đất hơn 2.000 năm ánh sáng làm ví dụ. Nhìn từ trái đất, nó trông giống như một cái đĩa hình ellip đơn giản với một ranh giới mờ. Nhưng các quan sát của Hubble cho thấy tinh vân có hình dạng giống như một chiếc bánh rán bị biến dạng. Loại bánh có thể trống rỗng, nhưng nó chứa đầy khí mật độ thấp hơn kéo dài về phía trái đất và xa khỏi trái đất, tạo ra một hình dạng giống như quả bóng bầu dục được xuyên qua loại bánh. Không gian xung quanh tinh vân hỗn loạn và đầy những cấu trúc nút thắt hình thành từ rất lâu. Nếu chúng ta có thể xoay tinh vân một vòng 90 độ và nhìn ở một cạnh, nó sẽ trông giống như tinh vân M76, còn được gọi là quả tạ nhỏ. Trong sự dãy chết, những ngôi sao giống như mặt trời đã mất phần lớn khối lượng của chúng vào những cơn gió thiên hà. Theo thời gian, các nguyên tử trong mặt trời của chúng ta cũng có thể bị cuốn vào những mặt trời mới, những hệ mặt trời mới. Trong chu kỳ sinh và tử của ngôi sao, thiên hà bị chi phối bởi bạo lực. Những ngôi sao có khối lượng lớn gấp 10 lần mặt trời của chúng ta và thậm chí lớn hơn bùng cháy nhanh và nóng. Nhiệt độ và áp suất lớn đốt cháy phản ứng tổng hợp hạt nhân ở trong lõi của chúng. Trong số 200 triệu ngôi sao kỳ lạ trong thiên hà của chúng ta, cứ khoảng một thế kỷ là có một ngôi sao trở thành siêu tân tinh. Siêu tân tinh cuối cùng được nhìn thấy bằng mắt thường trong dải ngân hà của chúng ta, được quan sát bởi nhà thiên văn học Johann Kepler vào năm 1604, chỉ 5 năm trước khi phát minh ra kính viễn vọng. Siêu tân tinh nổi tiếng nhất trong những năm gần đây xuất hiện vào năm 1987 trong đám mây Magellan lớn, một thiên hà lùn ngay phía trên mặt phẳng của dải ngân hà. Nó sáng đến mức có thể nhìn thấy bằng mắt thường. Được phóng vào không gian 3 năm sau đó, kính viễn vọng Hubble theo dõi được diễn biến của siêu tân tinh trong hơn 1/4 thế kỷ. Các nhà thiên văn học vô cùng ngạc nhiên trước sự phức tạp của vụ nổ, bao gồm các mô hình được tạo nên bởi sóng xung kích mở rộng của nó. Mặc dù siêu tân tinh chỉ sáng trong một khoảng thời gian ngắn, nhưng những đám mây bụi bay phía sau có thể kéo dài hàng thiên niên kỷ. Tác dụng của chúng đối với khí liên sao xung quanh còn kéo dài hơn nữa. Mặc dù không có siêu tân tinh trong thiên hà của chúng ta từng được quan sát bằng kính viễn vọng, nhưng rất nhiều tàn dư siêu tân tinh đã được chụp thành hình ảnh sắc nét của Hubble về các cấu trúc phức tạp của chúng, giúp giải thích chuỗi các sự kiện cũng như tác động sâu sắc của những vụ nổ này đối với thiên hà. Lấy siêu tân tinh Kua, một trong những vật thể thú vị nhất và được các nghiên cứu nhiều nhất trong giới thiên văn làm ví dụ. Các nhà thiên văn học Nhật Bản và Đức chứng kiến vụ nổ của nó vào năm 1054. Những sợi tơ trong những tấm hình này là những gì còn lại của ngôi sao chuyển thành siêu tân tinh.
Hầu như chỉ có khí hydro. Lõi bị sụp đổ của ngôi sao bị chôn vùi ở trung tâm là hình ảnh hiếm hoi được nhìn thấy qua kính Hubble. Tuy vậy, ta cũng có thể nhìn thấy những ảnh hưởng của nó. Ánh sáng xanh xuất phát từ những electron xoay tít với vận tốc gần bằng tốc độ của ánh sáng quanh những đường từ trường mở rộng từ lõi bị sụp đổ của ngôi sao. Các nhà thiên văn học lâu nay luôn suy nghĩ về tinh vân. Thứ vẫn đang phát triển với tốc độ hàng ngàn km mỗi giây. Những gì mà họ phát hiện ra là những sợi tơ vật chất thoát ra từ vụ nổ chứa một khối lượng lớn bụi. Một dải hầu như toàn là các hợp chất của carbon hoặc silicat hấp thụ ánh sáng nhìn thấy được. Những hạt rắn này là thứ cần thiết cho sự hình thành của các hệ mặt trời. Trong tinh vân cua có đủ bụi để tạo ra 30 đến 40 ngàn trái đất. Những thiên hà trong vũ trụ chứng kiến di sản bụi bặm của vô số siêu tân tinh. Được thể hiện trong những hình này của Hubble, ánh sáng mạnh do khí hydro bên trong đang được kích thích bởi tia cực tím từ những ngôi sao sơ sinh. Ở tầm nhìn rộng hơn, tinh vân Tarantula dạ quang nổi bật giữa thiên hà chủ của nó. Nó là vùng ngôi sao đang hình thành sáng nhất từng được biết đến trong vũ trụ quan sát được và là một trong những điểm hấp dẫn nhất trong bầu trời đêm. Nhờ kính viễn vọng không gian Hubble, có một nơi trong dải thiên hà của chúng ta mà ta có thể nhìn thấy không chỉ những ngôi sao mà cả những hệ mặt trời đang được sinh ra. Trong chòm sao Orion thợ săn, ngay bên dưới ba ngôi sao tạo nên vành đai của nó là tinh vân Orion hùng vĩ. Nó thu hút sự chú ý của chúng ta vì vẻ đẹp và sự hùng vĩ của nó. Những nền văn minh cổ đại cũng nhìn thấy ý nghĩa của nó, bao gồm nền văn minh Maya hiện nằm ở miền Nam Mexico và phía Bắc Trung Mỹ. Trong câu chuyện sáng tạo của họ, 3 trong số những ngôi sao sáng nhất trong chòm sao Orion đại diện cho một lò sưởi. Tinh vân là ngọn lửa giữ ấm lò sưởi. Ở khoảng cách 1.500 năm ánh sáng, nó là một trong những ví dụ nổi tiếng nhất về một tinh vân hình thành sao, một đám mây bụi và khí xoay tít nơi những ngôi sao bắt đầu hành trình cuộc sống của chúng. Bên trong đó, những nhà thiên văn học của Hubble đã khám phá ra những túi khí biệt lập gọi là Prolix. Đây là những đĩa hành tinh nguyên sinh hình thành quanh những ngôi sao mới ra đời trong những hỗn hợp khí và bụi quay tròn. Những chiếc đĩa này hiện nay được cho là những hệ thống hành tinh đang hình thành. Ngôi sao sáng nhất trong cụm sao Trapezium ảnh hưởng đến những đĩa gần đó bằng cách đốt nóng khí bên trong của chúng, khiến chúng chiếu sáng hơn. Vật chất bị kích thích sản sinh ra nhiều điểm phát sáng đối lại ngôi sao sáng. Những đặc điểm thú vị khác thu hút thêm sự chú ý vào những vật thể bắt mắt này, bao gồm những tia và sóng xung kích mạnh. Chúng được hình thành khi gió sao từ ngôi sao lớn gần đó và khí trong tinh vân gặp nhau. Sự tương tác này sản sinh ra những hình dạng trông như boomerang hay cung tên. Có trường hợp sóng xung kích làm cho những túi khí biệt lập trông như con sứa trong không gian. Phóng xạ mạnh cho phép chúng ta nhìn thấy những hình dạng này đe dọa cả sự tồn tại của chúng. Một khi đã được đốt nóng, những đĩa này có khuynh hướng tiêu tan và phân tán, phá hủy tiềm năng hình thành các hành tinh. Một số những túi khí sáng buộc phải bị xé nát. Những túi khí mờ hơn có nhiều khả năng sống sót hơn. Trong số những nơi sản sinh ra hệ mặt trời ấy, kính viễn vọng không gian Hubble đã và đang lưu tài liệu vô số những hành tinh.
Một trong số đó được biết đến là HD 189733b, là một hành tinh khí khổng lồ tương tự sao Mộc. Nó nằm cực gần ngôi sao của nó, như được thể hiện ở hình vẽ này. Quá gần ngôi sao của mình khiến khí hậu của nó cực nóng, với nhiệt độ vượt quá 1000 độ C. Một nhóm các nhà khoa học đã sử dụng Hubble để quan sát khi nó đi qua trước ngôi sao mẹ. Trong khi ngược sáng theo cách này, bầu khí quyển của hành tinh in bóng của nó lên ánh sáng sao, cho phép các nhà thiên văn học giải mã những gì đang xảy ra trên quy mô quá nhỏ so với hình ảnh trực tiếp. Họ dự kiến sẽ xác nhận rằng những lớp trên của bầu khí quyển của hành tinh đang sôi sục dưới ánh sao dữ dội. Những quan sát đầu tiên của Hubble cho thấy không có dấu vết nào về điều này. Ngay từ lần quan sát đầu tiên, vệ tinh Swift đã phát hiện ra một ngọn lửa lớn đến từ bề mặt của ngôi sao, với năng lượng của những tia X đốt cháy bầu khí quyển. Khi hành tinh đi vào tầm nhìn vài giờ sau đó, những thay đổi đã gây sửng sốt. Nơi mà các nhà thiên văn học đã nhìn thấy một hành tinh đang chập chờn trước đây, thì giờ đây họ thấy một bầu khí quyển dữ dội đang sôi sục. Trong một khối khí đầy kịch tính, bầu khí quyển của hành tinh đã mất đi ít nhất 1000 tấn khí trong mỗi giây. Không có sự sống nào trên một hành tinh có quỹ đạo rất gần với ngôi sao mẹ của nó. Tuy nhiên, các hành tinh như vậy đang cho phép các nhà thiên văn học Hubble tìm kiếm những điều kiện tương tự trái đất ở các hành tinh xa hơn. Khi hành tinh di chuyển giữa ngôi sao và trái đất, Hubble đã có thể chụp được một mảnh nhỏ của ánh sáng sao đi qua bầu khí quyển của hành tinh. Các nhà thiên văn học đang tìm kiếm một sự hợp nhất hydrocarbon được gọi là metan. Trên trái đất, nó được sản xuất bởi sự kết hợp của các nguồn tự nhiên và nhân tạo, bao gồm các sản xuất nhiên liệu hóa thạch. Trên sao Mộc nóng bỏng này, có lẽ khí metan được sản xuất bởi một quá trình hóa học phức tạp trong bầu khí quyển của nó. Các nhà thiên văn học có kế hoạch sử dụng dữ liệu để xác định các phần tử prebiotic trong bầu khí quyển của các hành tinh trong các khu vực có thể ở được quanh những ngôi sao khác, nơi nhiệt độ vừa phải sẽ cho phép nước lỏng chảy. Các phép đo mới là một bước quan trọng hướng tới mục tiêu cuối cùng là xác định điều kiện, chẳng hạn như nhiệt độ, áp suất, gió, mây và thành phần hóa học trên một hành tinh nơi sự sống có thể tồn tại. Các nhà thiên văn học đã phát hiện ra một loạt các hành tinh xung quanh các ngôi sao khác bằng cách tìm kiếm manh mối như chuyển động lắc lư của một ngôi sao khi một hành tinh quay quanh nó, hoặc một ngôi sao trở nên mờ hơn khi một hành tinh đi qua trước mặt nó. Hubble lần đầu tiên có thể chụp được hình ảnh trực tiếp của một hành tinh. Có thể nhìn thấy từ bán cầu Nam, Fomalhaut tương đối gần, cách chúng ta khoảng 25 năm ánh sáng. Nó sáng hơn mặt trời 15 lần và nóng hơn nhiều. Ngôi sao này đang tỏa sáng bằng nguồn cung cấp nhiên liệu hydro với tốc độ dữ dội đến mức nó sẽ bùng cháy chỉ sau 1 tỷ năm, bằng 10% tuổi thọ của mặt trời. Đặc điểm thú vị nhất của nó có lẽ là một đĩa lớn bụi và khí bao quanh nó. Vành đai kỳ lạ này không chính xác tập trung vào ngôi sao. Các nhà thiên văn học nghi ngờ rằng trọng lực của một vật thể khác, có lẽ là một hành tinh, đang khiến nó bị mất hình dạng. Hành tinh bị nghi ngờ là một đốm mờ. Để xem nó, các nhà thiên văn học đã sử dụng một dụng cụ gọi là vành để chặn ánh sáng ngôi sao. Sau đó, họ tập hợp một loạt thủ thuật để tìm hiểu xem nó như thế nào.
Đối với một người, hình dạng của đĩa gợi ý rằng hành tinh này nặng gấp 3 lần khối lượng của sao Mộc. Đối với người khác, hành tinh này sáng hơn mong đợi rất nhiều đối với một vật thể có kích thước như nó. Điều đó có nghĩa là nó có thể có một hệ thống vành đai khổng lồ phản chiếu ánh sao theo mọi hướng. Một ngày nào đó, vật chất trong những chiếc vành đai này thậm chí có thể kết hợp lại để tạo thành mặt trăng. Hubble là một phần của nhiệm vụ lớn hơn để khám phá và hiểu các hệ mặt trời, bao gồm cả hệ mặt trời của chúng ta. Trong số các điểm nổi bật, các nhà thiên văn học đã sử dụng Hubble để theo dõi khí hậu, thay đổi của mây trên sao Kim. Những cơn bão bụi quét qua hành tinh sao Hỏa. Hậu quả của vụ va chạm của sao chổi Shoemaker-Levy với sao Mộc. Vành đai tuyệt đẹp của sao Thổ. Và cả mặt trăng. Hay vành đai của Thiên Vương Tinh và bầu không khí hỗn loạn, dữ dội của sao Hải Vương. Trong hệ mặt trời của chúng ta, Hubble quan sát sao Thổ rất nhiều, nhưng không chụp được nhiều hình ảnh về nó. Và cực quang rung rinh làm các cực của sao Thổ sáng lên. Các nhà khoa học đã tạo ra một bộ phim từ dữ liệu được thu thập trong nhiều ngày, từ tháng 1 và tháng 3 năm 2009, khi những vành đai xuất hiện cạnh nhau và cả hai cực đều có thể nhìn thấy được. Mặt trời phát ra một luồng gió gồm các hạt đến tất cả các bộ phận của hệ mặt trời. Khi dòng điện tích này đến gần một hành tinh có từ trường như sao Thổ hoặc trái đất, thì từ trường của chúng bẫy các hạt này từ trường mạnh hơn ở hai cực. Vì vậy, các hạt có xu hướng tập trung ở đó, nơi chúng tương tác với các nguyên tử ở các tầng trên của khí quyển. Đó là những gì tạo ra ánh sáng ban đêm quen thuộc mà chúng ta biết đến là ánh sáng cực Bắc và cực Nam. Cực quang của sao Thổ không chỉ là những nét quyến rũ, mà còn có thể dạy chúng ta điều gì đó về hành tinh và từ trường của nó. Vượt ra ngoài ánh sáng nhảy múa của sao Thổ hay vụ nổ bất ngờ của một ngôi sao, vũ trụ dường như bất động ngược lại cuộc diễu hành đáng kinh ngạc của thời gian vũ trụ. Trong số những thành tựu lớn nhất của mình, kính thiên văn vũ trụ Hubble đã có thể theo dõi chuyển động trên quy mô lớn của vũ trụ. Lấy một sự kiện gần chúng ta làm ví dụ, các nhà thiên văn học từ lâu đã biết rằng thiên hà Andromeda hiện đang cách chúng ta 2,5 triệu năm ánh sáng, đang tiến về dải ngân hà của chúng ta. Một nhóm các nhà thiên văn học đã sử dụng kính thiên văn Hubble để tìm hiểu hai thiên hà đang di chuyển lại gần nhau như thế nào và liệu sẽ có va chạm. Họ theo dõi chuyển động của các ngôi sao trong Andromeda và chuyển động của chúng trong tương lai. Dựa trên những phát hiện này, họ đã dự kiến tiến trình của các sự kiện trong 8 tỷ năm tới khi các thiên hà di chuyển gần hơn. Sau đó va chạm với nhau và dần dần hợp nhất thành một thiên hà mới lớn hơn. Nếu bạn có thể đợi vài tỷ năm, bầu trời đêm của chúng ta sẽ thay đổi đáng kể. Khi Andromeda đến gần, nó sẽ lờ mờ trên bầu trời. Sau đó, khi các thiên hà bắt đầu hợp nhất, chúng sẽ xoắn lại và biến dạng với sức kéo lẫn nhau của trọng lực.
Theo thời gian, thiên hà kết hợp mới sẽ trở thành một quả bóng sao khổng lồ, được biết đến như một thiên hà hình elip. Mặc dù hai thiên hà này đều có hàng trăm tỷ ngôi sao trong đó, nhưng các ngôi sao này tương đối xa nhau. Cơ hội của bất kỳ sự va chạm nào là vô cùng nhỏ. Mặt trời của chúng ta được sinh ra ở dải ngân hà gần 5 tỷ năm trước, sẽ đi theo một con đường mới khi nó quay quanh một thiên hà hoàn toàn mới. Trong vũ trụ, dưới ống kính của Hubble, các thiên hà trên các vũ trụ đang quay vòng quanh nhau, hợp nhất lại và chuyển thành các nhóm lớn hơn và dày đặc hơn. Sử dụng kính viễn vọng Hubble để khảo sát các mẫu thiên hà, các nhà khoa học đã có thể lập bản đồ của một vật chất bí ẩn bao bọc các thiên hà và cụm thiên hà. Thứ được gọi là vật chất tối này tiếp thêm trọng lực cho các cấu trúc này và dẫn tới sự sụp đổ của chúng theo thời gian. Do sự sắp xếp của các thiên hà, các nhà thiên văn học từ lâu đã biết rằng vật chất tối trải dài trên khắp vũ trụ trong một cấu trúc mạng rộng lớn. Thực tế, quan sát vật chất tối này rất khó. Giờ đây, một nhóm các nhà khoa học đã sử dụng Hubble để quan sát chi tiết về một vật chất tối để đo chiều dài, hình dạng và mật độ của nó. Các lý thuyết nói rằng các cụm thiên hà hình thành nơi các sợi tơ của mạng vũ trụ gặp nhau. Vì vậy, nhóm nghiên cứu đã tập trung Hubble vào một cụm như vậy với một dòng thiên hà đang di chuyển dọc những sợi tơ của mạng vũ trụ. Các nhà thiên văn học đã sử dụng dữ liệu từ một số kính viễn vọng mặt đất để đo khoảng cách đến các thiên hà bên trong sợi tơ của mạng vũ trụ, đã được Hubble lập bản đồ và để theo dõi chuyển động của chúng. Khi làm như vậy, họ đã thực hiện tái cấu trúc 3 chiều đầu tiên của một sợi tơ mạng vũ trụ. Nó trải dài trên ít nhất 60 triệu năm ánh sáng trong không gian. Từ góc nhìn của chúng ta thấy nó nhẹ nhàng cong về phía chúng ta, sau đó tiếp tục gần như dọc theo tầm nhìn trước khi nó lao vào phía sau cụm thiên hà. Quan sát và tái tạo mạng lưới vũ trụ có thể cho chúng ta biết vũ trụ đã phát triển như thế nào từng ngày. Các nhà khoa học muốn biết nó phát triển như thế nào ở quy mô lớn hơn. Nếu vật chất tối thống trị vũ trụ, liệu lực hấp dẫn của nó có đủ để khiến chính nó và vũ trụ sụp đổ cùng nhau tại một thời điểm nào đó trong tương lai xa? Để tìm hiểu, họ đã tìm kiếm một loại ngôi sao phát nổ có thể nhìn thấy trên khắp vũ trụ. Nó là sản phẩm của một ngôi sao nhỏ bị đốt cháy, gọi là sao lùn trắng, quay quanh một ngôi sao lớn hơn. Ngôi sao nhỏ hơn kéo vật chất từ hàng xóm của nó, do đó tăng dần khối lượng của nó. Cuối cùng, khi nó đạt đến một khối lượng lớn tới hạn, nó trải qua một vụ nổ nhiệt hạch. Những vụ nổ được gọi là 1A này được cho là đều có cùng độ sáng nội tại. Độ sáng của chúng xuất hiện đối với chúng ta là thước đo cho việc chúng ở xa đến mức nào. Những gì các nhà khoa học tìm thấy là những vụ nổ ở xa nhất thì mờ nhạt hơn mong đợi. Họ đã suy luận từ dữ liệu này rằng không gian giữa trái đất và những vụ nổ ở xa đã được mở rộng ngày càng nhanh hơn. Các nhà khoa học đưa ra giả thuyết rằng một cái lực không xác định khác, năng lượng tối, thật sự đang đẩy vũ trụ với tốc độ tăng tốc giãn nở. Điều này có nghĩa là vũ trụ sẽ không sụp đổ trong cùng một thời điểm. Thay vào đó, nó sẽ tiếp tục mở rộng mãi mãi, cho đến khi tất cả vật chất và năng lượng cuối cùng tan biến và hư vô.
Trong thời đại của chúng ta, ánh sáng của vũ trụ tiếp tục rót xuống trái đất. Một cách để năng lượng được phát ra theo một quá trình sáng tạo và hủy diệt không ngừng. Hubble đã dẫn đầu một nỗ lực rộng lớn để thu được ánh sáng này trong các kính viễn vọng đặt cả trên đỉnh núi và trong không gian. Qua ống kính của chúng ta đã thấy một vũ trụ đang phát triển trên mọi quy mô thời gian, từ rất ngắn đến rất dài. Trong thời gian ngắn ngủi của mình, trong không gian, kính viễn vọng Hubble vừa thực hiện cách mạng hóa khoa học thiên văn, vừa truyền cảm hứng cho các quân đoàn vô danh của những người ngắm sao.